Lá cây nó dài như này, xong có một cái thân cây nó kéo dài, có thân cây kéo dài đó. Thì cái kiểu này nó sẽ thân cây sẽ như này. Thì lát nữa chúng ta sẽ nói về thân cây sau. Đây ta nói về tán lá, thì tán lá sẽ như này, lá cao đấy, tán lá sẽ như này. Thì cái tán lá này nó có phân biệt sáng tối, tại vì nó là thưa. Trường hợp chúng ta lá thưa chúng ta vẽ hết sức tự nhiên nhé. Chúng ta vẽ cái form này ra là để chúng ta nhìn thôi. Đó. Đây, 3 form. Đây, lá rất tự nhiên như này. Xong tiếp theo này, bên này là bên tối này. Và nhấn nhá nó lên một chút. Bên tối ta nhấn lên một chút. Bên tối ta nhấn lên một chút. Bên tối ta nhấn lên một chút. Tức là trong một cái tán cây các em phải có những cái nét đậm, nét nhạt, nét nổi này, nét nổi này, được chưa? Nét nổi này, nét nổi, nét nổi. Các em đi nét nổi càng nhiều thì tán lá nó càng dày, tùy vào cái mức độ mong muốn của chúng ta ở cái mức tán lá nó dày hay nó mỏng. Đi nét nổi càng nhiều thì tán lá nó càng dày, nhớ điều đó. Ví dụ ta đi nét nổi như này thì tán lá nó sẽ nổi lên, đúng không? Vì là mức độ dày của chúng ta. Trường hợp này là lá rất là mỏng, chúng ta có thể sử dụng một số những bút pháp như này. Đó, để thể hiện cái vùng tối của từng cái lá. Ví dụ ta thể hiện một cái kiểu như này, đây là cách chúng ta thể hiện bên tối tán lá, được chưa? Ví dụ như này là tán lá này là nó mỏng này thôi thì nó tạo ra một thân cây nhẹ nhàng. Đó, được chưa? Đây là tán lá thì nó dài như này, đây tán lá bình thường này. Cây này cây chúng ta hay sử dụng nhiều nhất này. Và đây là đang vẽ một cái tán cây không rõ cụ thể đó là cây gì, đúng không? Thường chúng ta hay cầm bút kiểu này cũng được, cầm bút kiểu này cũng được, nhưng mà chúng ta phải kiểm soát được cái nét của nó trong một lần đan. Ví dụ như này, trong một cái form như này, một form chúng ta vẽ một cái form 2 khóm như này, đúng không? Một khóm to khóm nhỏ chúng ta sẽ bắt đầu đánh này, nhưng mà trong một lần đan chúng ta sẽ thay đổi nó. Nâng tay, thấy chưa? Nâng tay, đậm, nâng, đậm. Đến khi nào chúng ta đi đậm, nâng, chỗ nào mà nhận sáng nhiều quá thì chỗ đấy sẽ buông, thay đổi lớp, đúng không? Thay đổi lớp. Ví dụ này, đây tiếp tục này. Hai mảng giao nhau thì chỗ đây các em sẽ làm nó đậm hơn, và chỗ đây đôi khi, đúng không? Đó, chúng ta thay đổi nó đi để bắt đầu nó tách khối ra. Đây là cách để mình nhấc cái khối này với khối này tách ra, nhấc khối này tách ra. Sau đó tiếp tục muốn nó dày thì tiếp tục lại tiếp tục đánh, tiếp tục. Trong cái bóng tối này chúng ta vẫn đánh khóm nhé, tiếp tục. Đấy, tạo ra cái khóm, từng khóm lá như này. Đó, ví dụ như mình vẽ một cái khóm như này là nó tự nhiên, nó rất nhiều khóm, tức là chúng ta vẽ từng khóm một tách nó ra. Bên này là bên tối, chúng ta có thể sử dụng nét bút như này. Đó, nét bút như này thì chúng ta thể hiện tính mỹ thuật nó nhiều hơn nha, tính mỹ thuật nhiều hơn và nó sẽ nhanh hơn. Thì khi mình vẽ nét bút kiểu này ấy, nó sẽ tạo cái nét đẹp của mỹ thuật nhiều hơn.
so với những cái kiểu mà mình cầm bút như này, nhìn chưa? Như thế này là vùng tối nó sẽ rất là nhanh và nó tạo ra một cái bề dày. Chúng ta nhìn cái đầu bút ra đi. Đây chúng ta có 1 2 3 4 loại lá, 4 loại tán lá, 4 loại tán lá này. Chúng ta thêm một loại tán lá nữa này. Đánh form dài. Trong form dài có form nhỏ này. Bên này là form này, lại form tiếp này, lại có một form ở đây này. Nhìn form tán lá này. Nhìn thấy những cây lá này, những cây lá thì những cây lá này nó rụng hẳn xuống. Cái form nó rụng hẳn xuống. Bây giờ chúng ta đi hết sức tự nhiên nhé. Đi tự nhiên rồi nhé. Chúng ta vẽ phải tự nhiên nhé, không được vẽ cứng. Giật ra giật vào nhé. Form đấy. Này, ví dụ chúng ta đang chia từng form một như này, cho em nhìn kỹ nhé, chia từng form một. Đây những dạng cây và lá nó rút xuống. Tại vì ở đây cứ mỗi lần mà nó giao như này chúng ta đánh đậm lên một chút, giao tiếp tục đánh đậm lên một chút để cho nó nổi khối lên. Thằng này giao với thằng này lại đậm lên một chút cho nó nổi khối lên. Thằng này giao đậm. Còn cái độ đậm này nó đậm như thế nào nó phụ thuộc vào cái phối cảnh của chúng ta xa gần với em nhé. Phối cảnh xa gần. Đây cái form này mình sẽ cho đậm luôn này. Cái form này mình sẽ cho nó đậm luôn đoạn này một chút này. Thằng này để cho nó giật vào trong một chút này. Thằng này nếu mình cho nó thủng này, thủng nhá, thủng nghe cái cầm bút này, tạo ra những cái kiểu như này để cho nó có cảm giác nó thủng hơn. Đây, cho này là thủng nhé. Ví dụ chỗ này thủng này, chúng ta cầm, xong chúng ta tạo ra những cái đường như này. Đấy, ví dụ như thế thì nó sẽ thủng cái đoạn này. Nhìn chưa? Em nhìn kỹ nhé. Cái cách để mình tạo ra cái độ thủng của cái tán lá. Bây giờ những tán lá vùng chỗ nhận sáng này nó không thể sáng này được, đúng không? Chúng ta đánh tiếp, buông tay, đánh tiếp, đánh tự nhiên vào, đừng có tạo gì nó cứng cả. Đừng đánh nhiều quá là được, nhiều quá nó bị dày, mà dày quá nó cũng không tốt. Những chỗ ngoài này chúng ta có thể gẩy lên, đây chúng ta đánh, đấy, chúng ta đánh những cái tán lá nó giống như miệng một xe cô cho em đấy, dùng này nếu như cần thiết, đúng không? Đó, tiếp tục chúng ta đánh càng nhiều thì lá nó càng tạo ra độ rung. Ví dụ như này chúng ta đánh rung này, rung này, rung. Đó, cứ càng đánh chúng ta sẽ càng tạo ra độ rung cho tán lá. Và quan trọng nhất là từng khóm một nó rõ ràng ra, không được vẽ mà chúng ta không phân định được khóm lá là chúng ta thất bại trong cái tán cây. Còn đây nhá, chỗ này là tối này thì chúng ta sẽ cách chúng ta thể hiện vùng tối. Chỗ này chúng ta thể hiện vùng tối này, chỗ này chúng ta thể hiện vùng tối này để cho tán cây nó nổi lên. Đó. Ví dụ như là chúng ta thấy vùng tối này phải có một chút kiểu đàn, đúng không? Đó, sau khi chúng ta đánh như này thì nó sẽ nhắc lên từng khóm một tùy vào ý đồ của chúng ta. Vậy thì trong cái tối này chúng ta có thể làm gì? Đó, chúng ta có thể vẽ mờ mờ nó để nó không bị giống, đúng không? Chúng ta vẽ mờ thôi, trong vùng tối chúng ta vẽ mờ thôi, vẽ sương sương một vài cái thôi.
Đó, như thế là xong một cái tán lá, và tán lá nhìn nó sẽ rất là dày. Mình có nhìn thấy tán lá nó rất là dày, phụ thuộc vào ý đồ nhé. Về tán lá 1, 2, 3, 4, 5, mọi người đã nắm được cách về tán lá chưa? Có thắc mắc gì cho về tán lá không? Nói to khác nhau một cái nét thôi. Các bạn vẽ kiến trúc của các bạn hay thích vẽ kiểu này, ví dụ như này, không? Cũng dùng, nó chỉ khác nhau một cái nét đan thôi. Các bạn hay thích như này, được chưa? Cái cách thể hiện hình tối của nó không sao cả, nó chỉ là cái hiệu quả nó đưa về thôi. Chỉ là như vậy thôi. Còn mình vẽ mỹ thuật thì mình thích là mình ghi bút nó sẽ tốt hơn, nó sẽ hiệu quả hơn, nó sẽ hiệu quả hơn cái việc mình thể hiện. Nó cũng giống như cái bài vẽ mỹ thuật một người của chúng ta ấy. Nếu mà chúng ta đi thi mỹ thuật Việt Nam thì chúng ta ghi nhiều hơn, chúng ta đi thi kiến trúc thì chúng ta đan nhiều hơn. Còn thằng nào mà học kiến trúc mà lại thi mỹ thuật Việt Nam vào trong phòng thi cái phát hiện ra ngay là thằng này học trường nào à, hiểu không? Thì dân mỹ thuật là người ta sẽ vẽ hình thức là ghi nhiều hơn, nó tạo ra cái chất thần thái hơn. Là thằng kiến trúc thì nó hay thích như này, hiểu ý chưa? Đây nó hay thích như thế này, nhưng mà đừng có đan lại đan theo hình thức là caro ở đây nhé. Nhiều bạn là cứ bị ảnh hưởng bởi phong cách vẽ cái đan caro, hiểu chưa? Đấy, đây là một cái ví dụ nó thích thể hiện bằng một cái đường nét. Đây là đây, hiểu ý chưa? Thêm 18 cách vẽ nào cũng được các em nhé, cách vẽ nào cũng được, không sao cả, không sao cả. Nó sẽ tạo ra một cái chất liệu nó khác nhau thôi, không vấn đề gì cả. Và quan trọng là các em vẽ, các em phải thể hiện được từng khóm của lá. Nếu mà mình nhìn vẽ một cái cây mà nó không phân biệt được khóm là mình thất bại. Ví dụ này, đây, tôi sẽ đánh đây, đây. Ví dụ đánh trong đây, tôi có một cái tán lá ở đây. Ở đây, cái tán lá này ở lớp dưới chúng ta sẽ đánh như đây. Đó. Thằng này thú đi, thú ví dụ thế. Thì đây cũng là một cách để chúng ta, nó chỉ đơn giản là nó chỉ đi thêm nét vào thôi, không đắt gì cả. Thay vào cái chất bột chì chúng ta đi thêm nét, hiểu ý chưa? Các bạn để mỹ thuật 1 cũng vậy, mỹ thuật 1 với mỹ thuật 2, mỹ thuật 1 với thằng cái họ này nó giống hệt nhau, gần tỏ xa bờ, nét nổi, nét chìm là cái nét mờ mờ này, cái nét mờ mờ này muốn tạo, quan trọng nhất là muốn tạo ra một cái chất thần thái trong bảng thì chúng ta phải có cái lớp mờ, lớp mờ này, trong lớp mờ lớp nổi nó đè lên lại gần tỏ xa bờ. Còn thường các bạn mà không như này thì nhìn cái cây nó rất là gọn gàng, mà nó gọn quá chưa phải là tốt, hiểu chưa? Trong mỹ thuật ấy nó gọn quá không tốt, nó cần cái gì đấy nó có cái chất bụi bẩn bẩn trong đó. Nhưng mà mình hay nói vui là bụi bẩn, nó không hề bẩn đâu nhá, nó ảo. Thì chất mỹ thuật nó sẽ hay hơn, nó sẽ có như này, nó sẽ có mờ này, có mờ này. Cái này là cái công thức mà áp dụng khi chúng ta dạy các bạn vẽ tranh phong cảnh, vẽ màu acrylic ấy, vẽ tranh tường, tranh bán ấy. Đó, thì cái lớp mờ này là cái lớp quan trọng cực kỳ luôn khi các bạn vẽ tranh phong cảnh. Thì cái lớp hết mực này là cái lớp mà giúp cho các bạn vẽ bức tranh nó thần thái hơn này. Hết mực. Sau hết mực này bắt đầu, đây là những cái chúng ta như thế chúng ta đã tạo ra các form của cái cây. Như này chúng ta đã tạo ra cái khóm cây này. Đó, trong cái khóm cây này chúng ta đánh tỉa này, chúng ta vẽ hết sức thoải mái tay các em nhé, thoải mái tay cực kỳ luôn, không có gì phải ngượng tay cả. Nhả này, nhả này, nhả này, lên nhả này, đúng không? Muốn đưa nó vào form.
Đây, muốn đưa nó vào form, có xa có gần, có ra có gần. Đây, đưa nó vào form lại này. Form này. Đó, như thế là dần dần nó đi vào một cái form nhất định. Dần dần. Đây, chúng ta đánh tiếp này. Tiếp theo này. Ví dụ này chúng ta tạo ra cho nó cái form này này. Tùy vào cái cách chúng ta thể hiện thôi. Thì nó sẽ có nét nổi, nét chìm, có mờ, có ảo. Thì bức tranh nó sẽ hiệu quả hơn về tính mỹ thuật, về cái hiệu quả xa vời. Và cái này nó áp dụng cho chúng ta thì chúng ta vẽ mỹ thuật một, chúng ta đi nét như này, đúng không? Chúng ta đi nét thì ban đầu chúng ta đi nét nó dày này, đi rất nhiều nét này, trong cái nét này chúng ta đánh một nét chốt, có hiểu không? Chứ các em đừng có vẽ nét nó tinh như này thì nó cảm giác nó bị bo vèn. Nhiều khi nhắn các đồng chí này bo vèn vẽ mỹ thuật một, có hiểu không? Bo nét vèn vừa nói xong bo cái đường viền ấy, em vẽ mỹ thuật một là hay cái đường viền nó bo, cái đường viền là gì đấy. Thì đây thì thay vào đó chúng ta sẽ đi nét nó như này, sau đó trong cái nét như này tự nhiên chúng ta sẽ có cái nét chốt thì sẽ tạo ra cái khối cho bạn. Đây là cách vẽ tán lá. Còn ai thắc mắc gì về cách vẽ tán lá không? Đúng. Còn ai thắc mắc gì về cách vẽ tán lá, một cách kỹ thuật vẽ tán lá trong một lần đan, trong một lần đi này, trong một lần đi này, vẽ lá cây như miệng của chai em này, thấy chưa? Vươn dài trong một lần đi. Đậm này, khi nào thì đậm, khi bên tối thì đậm này, thấy chưa? Buông này, nhá này, càng rung tay càng tốt. Rung, độ rung tay này. Khi vẽ, đặc biệt là khi các em vẽ nhà thì rất quan trọng về cái vấn đề độ rung nhé. Độ rung vẽ tự nhiên nào. Ở bên dưới lúc nào cũng nhấn đậm hơn. Tại sao bên dưới nó nhấn đậm hơn? Tại vì bên dưới mình nhận tối, thấy chưa? Như thế thì mình sẽ cố tình như này tạo ra một cái form của nó. Ví dụ này, đây chính là cái độ thủng trong bài. Ví dụ này chúng ta đã tạo ra được. Đây, thế này chúng ta đã tạo ra được từng khóm một, thấy chưa? Tạo từng khóm một luôn. Chứ đừng có lại vẽ một cái đường viền từ A đến Z như này. Nó chỉ cái độ dày của cái khóm cây. Và thường nếu mà chúng ta thích thì chúng ta lại như này. Đó. Chúng ta lại bắt đầu tạo ra một cái vùng tối chúng ta đan này. Đó. Hoặc là chúng ta có thể đan ngay cái thằng này trong vùng tối, hoặc là chúng ta đan ngay thằng này trong vùng tối, hoặc là chúng ta xử lý luôn thằng này. Để cách chúng ta nhả nó ra. Ở trong cái này chúng ta bắt đầu đánh này, nổi nét này, một số chỗ nét nổi này. Thì cái này chính là sự lên xuống về hình, cái này là sự lên xuống về hình em. Giúp em đánh như này. Và như thế này thì đồng nghĩa ở đây sẽ tối. Đó, tùy vào các em cứ đẩy nổi nét nó lên, thì đây chính là nét nổi nét chìm. Thì vấn đề về tán lá chưa? Còn ai thắc mắc gì mà tôi cắt cái tán lá thì đừng dài quá, nặng quá không lấy được đâu. Không để lên dry nhìn cho nét. Đúng rồi. Cắt video nặng quá không tả được. Sau lát một vẽ thân cây. Uốn. Vậy thì cái đầu này lúc nào cũng mỏng, được chưa? Chúng ta ví dụ như này, lại mỏng này. Và vẽ thân cây nó cũng tạo ra một nguồn sáng nhất định các em nha. Bây giờ trong cái thân cây này, ví dụ trong thân cây này nó sẽ phân nhánh ra. Phong cách vẽ là chúng ta bắt đầu phân bìa nhánh như này, bìa nhánh, được chưa? Bìa nhánh, chi nhánh họ hàng, anh em họ hàng chút chít nằm đây hết đây này.
Sau anh nhánh tiếp này. Vậy thì để ý là cứ càng ra xa thì nó càng nhỏ lại, nên cách mình vẽ cái cành cây, thấy chưa, nhỏ mỏng lại như thế là tạo ra một cành cây đơn giản. Còn tuyệt đối không được vẽ từ ngọn vẽ xuống mà vẽ từ gốc vẽ lên. Vậy thì cành cây cũng vậy, nó cũng phải tuân thủ một nguồn sáng. Ví dụ ánh sáng ở bên này thì chúng ta bắt đầu này. Nguồn sáng ở bên nào chúng ta để bên đó, được chưa? Đối với cái cành cây thì nó không quá nặng nề về nguồn sáng nhưng mà vẫn phải rõ ràng cho người ta thấy một chút. Đó, như thế là nó sẽ ra ánh sáng. Và có thể đôi khi chúng ta có thể thỉnh thoảng thôi, không cần thiết phải quá nhiều. Chúng ta tạo ra những cái nó tự nhiên nhất có thể. Ví dụ như vậy. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ đánh dọc tiếp. Cái này rất thoải mái, anh em rất là tự do cho cái vấn đề tạo ra những cái cây. Bên này như vậy. Và chúng ta sẽ nhấn những chỗ nào, nhấn những chỗ này này, những chỗ góc cạnh này chúng ta nhấn này, những chỗ góc cạnh chúng ta nhấn em nhé, những chỗ góc cạnh chúng ta nhấn, góc cạnh chúng ta nhấn. Bạn nào mà giỏi một tí là sẽ dạy các bạn cái màu nước luôn, màu nước cho tí họ luôn. Đây, này. Nếu mình vẽ như này đồng nghĩa bên đây, cỏ bên đây sẽ rất là đen. Vì sao nó đen? Tại vì cỏ bên đây là có nhận tối, đúng không? Còn cỏ bên này là sáng, chúng ta tỉa này. Các em nhìn thấy phân biệt giữa cỏ sáng và cỏ tối nó khác nhau chưa? Bên sáng bên tối nó rất rõ ràng về cả ngọn cỏ luôn. Còn cỏ bên tối chúng ta sẽ làm nó đen xịn hơn một chút xíu, còn bên sáng là trắng hơn, được chưa? Bây giờ ví dụ như thế này mà vẽ như thế này đồng nghĩa ở đây có một tán lá này, đây có một tán lá này, đây có một tán lá này, và đây có một tán lá như này. Các em hình dung là 3 tán lá này. Vậy thì tiếp theo ví dụ chúng ta để tán lá này, ví dụ cái tán lá này ta đã phong cách vào trong kiến trúc nhá, nó chỉ khác nhau mỗi cái nét thôi, chẳng khác gì đâu. Nhả vuông nhả thoải mái nhá, em cứ thoải mái. Có biết vì sao ở đây làm tối không? Bên trong, đúng không? Bên trong thì mình sẽ đánh như này, xong ở đây mình sẽ đánh như ở đây mình sẽ đó, như thế nó sẽ tạo ra được cái vùng tối trong lại cách mình làm. Xong bắt đầu nó đánh đi. Tiếp tục tạo ra những cái khóm, nét nổi nét chìm thì mình sẽ tạo ra những cái khóm cây. Đây thì sao? Đây thì chúng ta nếu chúng ta vẽ theo kiểu kỹ thuật buông nhả nét, đúng không? Buông nhả nét thoải mái em. Tạo ra tiếp tục cây sẽ đậm nét hơn. Đó. Buông nét này lên mờ. Đây chúng ta sẽ tạo ra hai cái diện nó rõ ràng như thế này. Sau đó chúng ta bắt đầu từ đây bắt đầu tỉa tiếp nếu cần thiết. Tạo nội dung, đúng không? Tạo nội dung đó, tạo nội dung cho nó. Đây. Tạo nội dung cho nó. Ví dụ như vậy thì nó sẽ tạo ra các khóm khác nhau. Hai thằng này nó sẽ khác nhau một chút. Một thằng thì sẽ đánh bằng cái bột chì, một thằng sẽ đánh bằng nét này. Thì thường cái phòng kiến trúc nó sẽ cứng hơn một chút. Bản chất là nó hay đa, ý chẳng sẽ cứng hơn. Khi mà vẽ nhà nó còn khác nhau nữa rồi.
nhà khác nhau nữa. Đậm này, được chưa? Đậm này, đậm này, đúng không? Chúng ta phải xử lý nhanh cái vùng này luôn. Đấy chỉ là phong cách chúng ta xử lý cho các em nhé, còn các em thích vẽ kiểu gì cũng được nhé, kiểu gì cũng được. Mục đích cuối cùng của chúng ta là chúng ta thể hiện được cái chất sáng tối trong bài, cái sáng tối trong bài. Ở đây chúng ta phải thể hiện được. Ở đây đang nói về cái cách vẽ thân cây, nên là những cái cây vẽ cành cây nó sẽ là phụ thôi, được chưa? Đang nói về cách vẽ thân cây. Tiếp theo chúng ta phải thân cây tiếp theo này. Để ý nha, đây là thân cây được làm như này, 2 tầng như này. Còn bây giờ cái dạng thân cây mà nó xuất phát từ đây và đi lên luôn này, nhìn này, đây đúng không? Với một thằng như này thì một thằng nó sẽ như này luôn. Chúng ta phải đa dạng trong cái cách vẽ đây này. Đấy, lại cứ chi nhánh bắt đầu sinh ra thằng to, thằng nhỏ, thằng vừa, được chưa? Như thế là đồng nghĩa với thằng đấy có một form. Thằng này thì sao? Thằng này thì sao? Đó, chúng ta lại tiếp tục này. Đây, chúng ta sẽ có 2 form như này. Tùy vào cái tán lá các em như nào. Có một cái khó ở chỗ là khi chúng ta vẽ ký họa thì chúng ta vẽ trong tưởng tượng các em ạ. Nên là các em phải học cái công thức này. Nó không dễ như chúng ta ký họa thực tế đâu. Ký họa thực tế là chúng ta cứ ra ngoài thích cái chỗ nào, thích cái cây nào đẹp quá, mê quá, ký. Còn thực tế là chúng ta phải có công thức để chúng ta làm sao mà cho nó đẹp trong trí tưởng tượng của chúng ta ấy. Vuông, vuông hết, vuông, nhấn, vuông. Ví dụ thường các bạn sẽ vẽ chỉ có một form như này thôi thì nó sẽ thiếu độ dày. Đây là thân cây nhé. Còn trong cái này thì em thích đan cái gì đan, không đan được chả sao cả. Có tùy hứng, tùy cảm xúc, lên xuống thất thường. Đối với bên tối thì chúng ta cứ thế mà nhấn thôi. Bên tối này, sáng này, sáng nó khác nhau một chút này. Bên sáng nó sẽ nhẹ hơn đó. Em nhìn thấy bên sáng bên tối nó khác nhau. Đấy, ví dụ cái đám cổ bên sáng bên tối nó khác nhau một cái gì? Một cái màu sắc thôi. Cách mình thể hiện rất là như vậy. Đó, ta không vào cái lá này nhé. Tiếp theo này, nếu chúng ta vẽ những cái thân cây cao như thế này, đó, cũng cứ vẽ từ dưới vẽ lên, vẽ từ dưới vẽ lên, xong bắt đầu cũng sinh nhánh, đúng không? Sinh nhánh, lại nhánh tiếp, cứ chi nhánh của nó mà vẽ ra, cứ chi nhánh. Và những cái chỗ này chúng ta bắt đầu gãy khối lên, cái chỗ này bắt đầu gãy này. Ví dụ ánh sáng như này thì ở đây mình vẽ như này thì ánh sáng chắc chắn phải nằm trên, đúng không? Thì các em phải đánh như vậy. Thân cây các em là tự nhiên rồi nhá, thoải mái. Em lúc này các em có thể đan thoải mái, thích phong cách nào cũng được, thích vẽ kiểu gì cũng được. Đừng có bị gò bó về cách vẽ nhé. Chúng ta đừng gò bó về cách vẽ và chúng ta sẽ nhấn những chỗ này. Khi nào các bạn vẽ bằng nước các bạn sẽ thấy nó những cái chỗ nhấn như này rất quan trọng trong cái cách mà mình tạo ra khối. Nó chỉ khó ở cái chỗ là nó tạo ra khối như này, những cái kiểu nhấn như này nó sẽ tạo ra khối. Còn chúng ta nếu mà cây chủ lên nguồn sáng ở trên và ở dưới sẽ nhấn, nó rất là dễ đúng không? Chính vì nó dễ nên chúng ta chỉ kết thúc trong một buổi thôi. Một buổi là chúng ta phải vẽ rối cây luôn, vẽ rối luôn đấy, không phải là đá đâu. Tức là sau khi chúng ta không còn câu hỏi gì nữa về cái thân cây và cái tán cây thì chúng ta sẽ bắt tay vào vẽ ít nhất là 15 cái cây trở lên trong buổi học hôm nay, ít nhất. Và thường các bạn sẽ vẽ khoảng 20 cái cây, tương đương với khoảng 3-4 tờ giấy. Và nếu mà chúng ta vẽ tán bụi thì sao? Cây bụi thì sao? Bây giờ cây bụi là nó, các em nhìn thấy cây bụi nó là cái form nó tròn tròn như này này, cũng vẫn là hình núi thôi, nhưng mà nó lùn hơn một chút xíu, nó lùn hơn thì đây cây bụi này, thấy chưa? Nó lùn hơn và ánh sáng cũng nằm về một bên,
Và chúng ta lại bắt đầu theo cái form này, lại cũng nhẹ tay. Và cái độ đậm của chì nó phụ thuộc vào khi chúng ta vẽ bố cục trong không gian nhé. Tức là trong không gian về phối cảnh thì tùy vào cái độ xa gần của nó thì chúng ta nhấn đậm khác nhau. Cây bụi thì nó cũng vẫn như vậy thôi, chẳng qua là mình vẽ nó lùn hơn một tí. Giữa khối này với khối này nó giao nhau thì chúng ta sẽ nhấn nó đi. Hiểu chưa? Tách nó ra, chúng ta tách nó ra. Và ở đây đấy, đại phó những cái. Và đây nếu chúng ta nhấn bên này, chúng ta nhấn bên này thì chúng ta sẽ tự hiểu với nhau rằng là ánh sáng bên nào nhỉ? Ánh sáng lúc nào bên này đúng không? Chúng ta sẽ tự hiểu như vậy. Đấy, chúng ta đánh những cái nhỏ nhỏ này. Cái họ nó dễ như thế đấy, thế mà cái đám nó ôn thi kiến thức xây dựng, chúng nó học ở các lớp cũng nó vẽ rất là nhiều năm, nhưng mà cái họ nó khá là dễ đúng không? Cái bộ nó đơn giản là nó thấp hơn thôi, và cái bộ chúng ta sẽ khoanh tròn nó lại đúng không? Khoanh tròn nó lại. Có ai thắc mắc gì về cái thân cây, cành cây không? Dễ quá đúng không? Đúng không Minh? Có dễ không? Dễ đúng không? Thằng kia, có dễ không? Quá dễ đúng không? Trong buổi tối hôm nay phải vẽ đẹp luôn, vẽ đẹp ngay tại chỗ nha, để chúng ta không, chúng ta học